Huyền Mộc Ký, quyển 1, tập 03, Đố Kỵ Chi Hỏa Diệt. Kính chào quý vị, chào mừng quý vị lại cùng chúng tôi bước vào không gian huyền thích của Sâm Giới. Hôm nay ấy mà, chúng ta sẽ cùng chứng kiến một thời khắc vô cùng trọng đại, cái lúc mà ngọn lửa diệt vong bắt đầu thiêu đốt các tầng trời. Nhất định ta phải độ chúng sinh của mình qua thiên kiếp. Quý vị nghe câu này có thấy chấn động không? Trên đại điện uy nghiêm, Pháp Vương Bích Giao đang tĩnh lặng nhìn xuống con dân của mình. Ánh mắt ngài ấy, nó chất chứa một sự trân quý vô bờ bến. Trân quý sinh mệnh của họ còn hơn cả chính bản thân họ nữa. Lời thệ mệnh từ tận sâu thẳm nội tâm, chậm rãi thôi nhưng cực kỳ kiên định. Nó giống như một cái mỏ neo vững chắc giữa lúc vũ trụ đang rục rực chuyển mình vậy. Lúc này, từ phía dưới, tướng quân Liên Ba chắp tay hành lễ. Bằng chất giọng trầm ổn, cung kính của một vị thần lão làng, ông cất lời. Ngài muốn cùng làm bạn với chúng sinh, để âm thầm dò xét những điều nhỏ bé trong tâm tính của họ. Từ đó mới biết được tầng thứ sở tại thực sự trong nội tâm sâu thẳm của mỗi sinh mệnh, nhằm giúp cho việc cai quản sâm giới được tốt hơn. Vì sâm giới, Ngài thực sự đã hao tổn rất nhiều tâm lực. Lời của vị lão thần áo xanh thẳm vừa thốt ra, chư thần như bừng tỉnh, trong ánh mắt họ thắp lên một tia sáng của niềm hy vọng lớn lao. Thế nhưng, có một sự thật mà có lẽ ngay cả Pháp Vương cũng chưa kịp nhận ra. Vũ trụ mà, vạn sự vạn vật đều tuân theo một quy luật. Có thành, có trụ thì tất yếu sẽ có hoại, có diệt. Mây cuộn rồi mây tan, hoa nở rồi hoa tàn. Sâm giới lúc này đã không còn thuần tịnh nữa, tâm tính chúng sinh thì đang trượt dốc. Và ở cái ngôi vị cao tột cùng ấy, vị vương vô dục vô cầu của chúng ta lại mang trong mình một nỗi cô đơn thầm kín. Ngài hóa thân thành bách tính bình dân, dạo chơi muôn nơi, nhưng sâu thẳm bên trong, Ngài tự hỏi, khi thế giới vấy bẩn, liệu bản thân mình có còn giữ được sự thuần tịnh tuyệt đối hay không? Và rồi, không để thời gian trôi qua vô ích, Pháp Vương nhắm nghiền hai mắt, hai tay hợp thập trước ngực. Chợt quang mang tỏa sáng rực rỡ, ngay lập tức Ngài hóa ra 18 phân thân giống y hệt mình. Ngài cất tiếng, Hầu Nhi, qua đây. Tuyệt diệu thay, chú phỉ hoang nhỏ bé lanh lợi bỗng chốc biến hóa phi thường. Nó trở thành một vị hộ pháp kim cương oai phong lẫm liệt, thân khoác áo giáp vàng, đầu đội kim quan tím, tay cầm trường thương hồng ngọc. Từ nay, 18 phân thân sẽ do 18 hộ pháp kim cương ngày đêm kề cận hộ trì, tuyệt đối không để xảy ra bất cứ sai sót nào. Bầu không khí trong đại điện lúc này linh thiêng vô cùng. Pháp Vương dùng đôi tay ngọc vuốt nhẹ lên bộ áo choàng lông vũ đang tỏa quang vạn trượng của mình, lấy ra 7 sợi lông tiên. Chúng bay lượn trên không trung rồi nhẹ nhàng hạ xuống, hóa thành 7 chiếc quạt, gọi là Tĩnh Vũ Phiến, trao cho 7 chú chim. Trong nháy mắt, 7 chú chim biến thành 7 vị thần phượng hoàng tuyệt mỹ. Quý vị biết quạt này để làm gì không? Nếu ai mà khởi tâm đố kỵ, chiếc quạt lập tức phát ra ánh sáng đỏ, và trên lông mày kẻ đó sẽ hiện ra một chấm trắng rành rành. Lúc đó, Phượng Hoàng sẽ dùng quạt này để thổi bay, dập tắt tận gốc ngọn lửa đố kỵ tàn độc trong tâm can kẻ ấy. Chưa hết đâu, từ bộ váy sặc sỡ ánh sáng, Ngài lại hóa ra 8 chiếc bình ngọc. 8 bình ngọc này bay thẳng đến tay 8 vị nữ thần tiên phi thiên. Tức thì, sau lưng các nàng mọc ra những đôi cánh trắng tinh khiết, tung bay vô cùng mỹ diệu. Chính đôi cánh này sẽ giúp họ tự do bay lượn xuyên qua các tầng thiên thể của sâm giới mà không gặp phải bất kỳ trở ngại nào, mang theo bình ngọc để dập tắt những ngọn lửa hung tàn đang trực chờ nuốt chửng khu rừng. Tiếp đến, Ngài quay sang chú sóc nhỏ thoăn thoắt, ban cho nó một cặp cực vi nhãn. Quý vị tưởng tượng xem, đôi mắt nhỏ bé bỗng chốc rực rỡ hơn cả bảo thạch, bên trong chứa vô số con mắt li ti không ngừng chuyển động, thâu tóm mọi diễn biến dù là nhỏ nhất của sâm giới. Hai bên tai sóc còn mọc ra 2 bông hoa loa kèn màu hồng làm loa truyền tin. Từ giờ phút này, không một động thái nhỏ nhặt nào của chúng sinh có thể lọt qua được tai mắt của Tiểu Tùng Thử. Lúc này đây, 7 Phượng Hoàng, 8 Phi Thiên đều đã sẵn sàng. Nhưng mà, trong những chiếc bình ngọc kia chứa thứ gì? Hồng diễu là gì vậy? Hồng diễu à, nó không phải là nước bình thường đâu quý vị. Nó là thứ nước kỳ diệu bậc nhất sâm giới, được phun ra từ miệng của Phục Long Trượng. Một giọt hồng diễu thôi mà chứa đựng lượng nước dạt dào như cả một đại dương vậy. Nhưng điều kỳ lạ nhất là thứ nước này có linh tính, nó chỉ chảy về nơi nào có lửa. Nơi nào không có lửa thì dẫu một giọt cũng không xuất hiện. Sau khi nhìn khắp một lượt các thần khí và hộ pháp, Pháp Vương cất cao giọng uy nghiêm, vang vọng khắp cả đại điện. Ngài truyền thụ câu khẩu quyết chung để khởi động mọi pháp khí. Đốt kỵ chi hỏa diệt, từ bi thần tính khởi. Tất thảy đồng thanh hô vang,
Đã nhớ kỹ. Ánh mắt ai nấy đều bừng lên sự kiên định, họ vội vã chia nhau bay đi. Thời gian không còn nhiều nữa, sinh mệnh của cả sâm giới đang giao phó vào tay họ. Vậy lúc nãy, sâm giới ra sao rồi? Chúng ta hãy cùng hướng mắt về tầng trời thứ 13 nhé. Trời đang là giữa trưa bóng ngọ, nhưng mặt trời thì đã hoàn toàn biến mất. Mây đen giăng kín mịt mù, âm khí nặng nề, ngột ngạt đè ép xuống vạn vật. Chúng thần tiên núp trong nhà mà nơm nớp lo sợ, một dự cảm kinh hoàng, giống như tận thế sắp ập đến. Đùng, một tiếng sét xé toạc bầu trời, đánh trúng ngọn núi phía xa. Không có lấy một giọt mưa, nhưng từ trên đỉnh núi, một quả cầu lửa khổng lồ rực cháy ầm ầm lăn xuống. Nó đi đến đâu, gia viên ngọc ngà của chư thần hóa thành tro bụi đến đó. Rồi đùng, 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 3 tia sét nữa giáng xuống, kéo theo 3 quả cầu ma hỏa khổng lồ dội thẳng vào khu rừng. Chỉ trong chớp mắt thôi, tầng trời thứ 13 đã biến thành một chảo lửa khổng lồ, ngùn ngụt ngút tận trời cao. Giữa cái biểu lửa bạo tàn ấy, 2 đạo kim quang xé mây bay tới, là Cửu Nhật và Luca. Đố kỵ chi hỏa diệt, từ bi thần tính khởi. Luca thét lớn vỡ hòa giữa tiếng sấm gầm rát tai. Nước hồng diễu từ bình ngọc tung ra ào ạt. 2 vị phi thiền vỗ mạnh đôi cánh trắng, dũng cảm luồn lách giữa làng chớp giật kinh hồn, dốc cạn hồng diễu để cứu lấy rừng xanh. Nguy hiểm vô cùng, nhưng ơn trời, cuối cùng bầu trời cũng hửng sáng, lửa ác đã bị dập tắt. Nhưng vừa lúc đang thở phào nhẹ nhõm, đột nhiên Luca hét lớn, Cửu Nhật, cẩn thận! Từ trong đám mây đen, một con quái vật hỏa quỷ vương khổng lồ lao ra. Thân nó màu hồng bốc cháy ngùn ngụt, chợm tóc thì dựng ngược lên, 2 tay đeo 2 chiếc khuyên lớn lủng lẳng. Nó vùng cánh tay rực lửa chụp lấy Cửu Nhật, gầm lên đầy cay cú nhưng cũng rất tinh nghịch. Tiểu cô nương, ta ném đến một quả cầu lửa, ngươi liền dập tắt. Ném đến ngươi liền dập tắt, ngươi định chơi ta hả? Nói rồi, con quái vật há cái miệng rực lửa toan thiêu rụi Cửu Nhật, ngay khoảnh khắc ngàn cân treo sợi tóc đó. Bùm! Một nguồn năng lượng cực lớn từ đầu bay tới, giáng thẳng vào quái vật khiến nó ngất liệm, buông thõng tay. Cửu Nhật lao vụt thoát ra. Nhìn lại, hóa ra đó chính là phân thân của Bích Giao. Không lỡ mất một cái chớp mắt, hộ pháp kim cương, vận giáp vàng, đứng kế bên lập tức vung trường đao, phập, đầu và thân quái vật đứt lìa. Đột nhiên, cái đầu lâu lăn lóc cất tiếng lanh lảnh. Lão đây không chơi với các ngươi nữa. Rồi định tung mình bỏ chạy. Bích Giao đâm thép quát. Chạy đi đâu? Cánh tay ngọc của ngài vươn ra, vuốt một cái dài vô tận, tóm gọn lấy chỏm tóc của yêu ma. Biến! Ngài uy nghiêm hô lớn, một mệnh lệnh không thể chối cãi. Ngay tức thì chiếc đầu quái vật vỡ vụn, hóa thành một luồng tro bụi màu trắng xóa. Trận chiến tưởng chừng như đã ngã ngủ. Nhưng bỗng, Cửu Nhật kinh hoàng thốt lên, giọng nói toát mồ hôi lạnh. Ây da, không hay rồi, nửa thân dưới của quái vật không thấy đâu nữa. Luca vội vã dục. Nhất định là nó đã chạy đến tầng trời thứ 12 gây họa loạn rồi, chúng ta mau đuổi theo thôi. Nhưng quý vị ơi, khi họ tức tốc bay xuống tầng trời thứ 12, thì lại chẳng thấy bóng dáng nửa thân dưới của con quái vật đâu cả. Thế nhưng, một chuyện khác, một chuyện còn đáng sợ hơn gấp ngàn vạn lần, đã lặng lẽ phát sinh mất rồi. Xin mời quý vị đón nghe kỳ tiếp theo của Huyền Mộc Ký. Câu chuyện quý vị vừa nghe được kể lại từ nguyên tác Huyền Mộc Ký của Chánh Kiến Net. Để đọc trọn vẹn thiên truyện, xin mời quý vị ghé thăm trang Chánh Kiến, chánh kiến.org.